Em tôi rực rỡ tươi hồng, khuôn xinh đẹp dáng khuê phòng đáng yêu. Nắng vàng hắt sáng ban chiều, bên ô cửa thấy sớm chiều on lay. Thi phẩm Nàng, tác giả Nguyễn Tiến Vinh, qua phần trình bày của nghệ sĩ Ngọc Sang. Cổng vườn vẫn ngỏ sông sâu.